con trai ra đời bươn trái tìm kiếm tương lai để ngày mai có danh có tài, đi kiếm những thứ ta cần phải vẫn vững vàng đôi chân vì phía sau ta vẫn đang còn gia đình người thân. Và thì thứ nữa còn gian nan thì cứ dừng hỏi có mấy ai mà chẳng trải qua bao khổ cực, thử thách thành chúng ta thôi đừng là ngọn đèn soi lối kiếm sức cho ta trải qua trăm sự còn tôi.